Chúng ta cùng chờ xem KT làm được gì với Rocker. Chúng ta sẽ cùng đến với trận đấu đầu tiên trong ngày thi đấu hôm nay giữa một chàng ZD Shot và Swing Phantom. Ăn cơn rừng đầu tiên là Khiên ở khu vực bùa xanh và bên phía bên kia KT cũng ăn bùa xanh ở cơn rừng đầu tiên. Khiên đang có được cho mình xong con bùa đầu tiên và anh ta có vẻ farm sẽ nhanh hơn Rocker đúng không? Nếu xét về chất tướng thì Liên có một cái bẫy có thể đặt chiêu và cũng có được cho mình những cái bụi để có thể tăng thêm cho mình những lượt bắn. Tôi nghĩ rằng sẽ khá là nhanh không? Rocker mới là những người nhanh hơn. Rocker là người nhanh hơn. Đúng vậy, Rocker đúng là người nhanh hơn trong cái tình huống thi đấu vừa. Có lẽ là anh ta đã có cái tình huống xử lý bùa và tiếp cận tốt hơn. Ở bên dưới thì vừa rồi thì Lumbua đã có một pha chạm trán với Superman nhưng có lẽ là chỉ gửi nhau lời chào yêu thương thôi. Còn bây giờ thì Lumbua đã quay trở lại và hỗ trợ cho Akashi ở mid để đối đầu với cả Preta. Zerev cầm cho mình thánh thuẫn và cái thánh thuẫn của anh ta cũng đã phải kích hoạt, như vậy đúng là Ara sẽ cầm cho mình con bài này ở khu vực đường dưới. Maya sẽ thi đấu ở khu vực đường dưới, trong khi đó thì PSN sẽ cầm Richter ở khu vực đường trên. Richter là một con bài ở thời điểm hiện tại đang hơi dễ để bị khắc chế. Khoảng thời gian gần đây thì Richter không còn thể hiện được phong độ bá đạo của mình như thời gian đầu nữa. Khi anh đã hội quân cùng những người đồng đội của mình, trong khi đó thì Rocker cũng đã hội quân cùng với Yamate. Có thể nói rằng là ở trong cái trận thi đấu trước thì PSman anh ta đã bị kiềm chế rất nhiều và thậm chí là có thể nói là có những pha ăn hành liên tục ở trong giai đoạn đầu game dẫn đến cái việc là cả cái trận đấu PSman thi đấu với cả một cái hiệu quả không cao. Nhưng ở trong trận đấu này thì có vẻ như các thành viên của bên Phantom đang cho Richter có khoảng không và đây là một pha mà các thành viên của bên phía Swing Phantom đang tràn sang bên phía mùa xanh của bên phía Mocha ZD Sport. Khiên cũng không ăn rồng trong tình huống này, anh ta nghĩ rằng đối phương sẽ ra hàng rồng nhưng thực tế đối phương lại đi vào mùa xanh của anh ta và sẽ có giao tranh ở giai đầu trận trong. Chắc chắn là sẽ có giao tranh và sẽ đến với tình huống quyết định ăn mùa xanh của Liên đã không sử dụng được cái kỹ năng chuẩn xác. Bây giờ PSN đang hội quân cùng với các thành viên của mình và Titan đang rất thấp máu. Richter phải bỏ mạng ở đây rồi và ĐTDV tiếp tục là thành viên thấp máu của bên phía Swing Phantom và như vậy là giao tranh nổ ra nhưng thiệt hại là thuộc về bên phía Swing Phantom. Và điểm hạ gục đầu tiên trong trận chiến này sẽ thuộc về PSN và đó là điểm Monster Kill. Như vậy là Khiên cùng với KT đều chưa có được cho mình điểm hạ gục đầu tiên. Đây là con rồng đầu tiên của trận thi đấu này và có vẻ như một trận sẽ muốn ăn cho mình con rồng này. Akashi đang cảnh giới, liệu rằng KT có chủ quan hay không? Akashi đang muốn cướp bùa và anh ta không thành công, không có một pha cướp bùa thành công nhưng đó là đủ để câu kéo thời gian để cho một trận sẽ ăn xong cho mình con rồng đầu tiên của trận thi đấu này. Đánh xoay quanh con rồng đầu tiên đó là một cái chiến thuật mà bên phía của Mocha ZD Sport thường xuyên sử dụng và lần này thì họ đã thành công với cái lợi thế là họ vừa mới chiến thắng ở trong cái trận đánh ở mùa xanh. Bây giờ thì Akashi và Oppa đang hội quân ở mid và làm khó vị trí Preta của Yamate. KT thì vẫn đang có một cái lượng tiền tương đối là ổn định và anh ta sẽ xử lý xong con bùa đỏ ngay sau đây thôi và hội quân cùng với cả các đồng đội của mình là Ivanet và Hayate để quấy ở vị trí của Richter. PSN không gặp nguy hiểm trong tình huống này bởi lần hội quân này thì Swing Phantom sẽ khó có thể bắt được PSN. Oppa đã lao lên để giúp đỡ những người đồng đội của mình. Quả cầu khá hay đến từ Akashi, tiếp tục là một cú choáng tốt đến từ Akashi. Con quái con này thì sao? Khiên đã hết năng lượng, trong tình huống này. Khiên đang bị các thành viên của bên phía Swing Phantom chăm rất kỹ. Titan đã sử dụng cho mình hạt giống sinh mệnh nhưng có vẻ như đó là tình huống không hợp lý rồi. Lumbua đang có một tình huống xử lý rất chính xác và nhưng nên nhớ rằng con bùa xanh nó nằm trong chân của KT, không phải ai khác. KT là người giữ được cho mình con bùa xanh trong tình huống cấp thùng vừa rồi và nó sẽ khiến cho Khiên một lần nữa gặp khó ở trong tình huống mà anh ta tiếp tục bị cướp bùa. Một mình PSN ở khu vực này có lẽ là quá khó bởi Titan là rất trâu. Đang có tình huống một trận đấu đây nhưng các đồng đội của anh ta đã lên rồi và Oppa nhưng Oppa không còn gì để có thể đỡ lại được cái tơ đẩy sụp này của bên phía Swing Phantom cả và như vậy là trụ đầu tiên đã thuộc về bên phía của Swing Phantom. Ép đường là khá hay đến từ Swing Phantom trong tình huống vừa rồi. Cướp bùa xanh có lẽ là không thành công, không, nó thành công đến từ Khiên và anh ta lùi về. Liệu có an toàn hay không? Titan là người đi đầu trong tình huống này, muốn có giao tranh đến từ Swing Phantom. Swing Phantom liên tục là người chủ động mở ra giao tranh nhưng các thành viên của Mocha ZD Sport họ biết rõ ý đồ này. Akashi vẫn tiếp tục là những lần mà dùng kỹ năng rất chuẩn xác nhưng pha choáng chính xác để đẩy lại cái thế tiến công rất mạnh mẽ của Swing Phantom về lại với cả thế ban đầu. Né giao tranh là khá hay đến từ vị trí của Mocha ZD Sport trong tình huống vừa qua bởi mục tiêu họ muốn có đã hoàn thành. Mặc dù khá khôn khéo đến từ Swing Phantom vì việc kéo con bùa ra nhưng họ không thành công. Khiên vẫn có được con bùa này ở trong nỗ lực cuối cùng của mình và với nỗ lực đó thì Khiên lùi về thành công. PSN cũng sẽ lùi về thành công. Một cái trụ bị bỏ lại ở khu vực trên, còn lại thì Mocha ZD Shot vẫn chưa mất đi cho mình bất kỳ một thiệt hại lớn nào cả. Nhưng con bùa xanh tiếp theo Swing Phantom buộc
phải theo lao khi họ đã liên tiếp cướp bùa xanh của đối phương. Và con bùa xanh này thì sao, chúng ta sẽ cùng chờ xem. Có vẻ như là bên phía của Swing và Tùng liên tục là tạo áp lực của bùa xanh và chắc chắn sẽ có xảy ra giao tranh ở đây. Nhưng bùa xanh như vậy là của KT rồi. KT đã thành công trong cái pha cướp bùa lần này và thiệt hại là của bên phía Mocha Z Esports. Có thể nói là bên phía của Swing và Tùng đang chủ động đánh giao tranh là đang bị làm khó. Muốn đánh đến từ bên phía của Mocha Z Esports và Titan sẽ là mang hạ gục đầu tiên mà họ có được ở trong tình huống này. Khiên vẫn chưa có bạn hạ gục, KT cũng chưa. Đây là pha thi đấu của Yamane. Anh ta cấu được đi một lượng máu lớn đến từ Khiên và Katsi, nhưng sau đó cũng phải lùi về và 2-0 dành cho bên phía của Mocha Z Esports về việc điểm hạ gục. Có thể nói rằng là Yamate cái lượt vừa rồi anh ta cũng không thể làm gì được khi mà Ivernet tốc hơi có thể nói là rất nhanh, và đó là một nơi mà Yamate có tầm nhìn tốt ở trong bụi và anh ta chỉ có thể quấy rối được bên phía của Mocha Z Esports thôi, còn không thể có khả năng gọi là 1 cân 2, 1 cân 3 gì được với cả một con tướng Preta, một con tướng mà đậm chất combat hơn là đánh thi đấu cá nhân. Và đây là pha giao tranh tiếp theo chẳng không, chưa có giao tranh xảy ra, trong khi đó từ dưới thì vẫn là một kèo thi đấu tương đối hỏa hoãn đến từ Ara và Superman trong tay của ZF mà thôi. Titan sử dụng chiêu cuối có lẽ cũng chẳng có bất kỳ một tác dụng gì cả, ngoại trừ việc sẽ khiến cho PSN về nhà chậm hơn, nhưng PSN cũng không nào lúng. Trong khi đó thì KT liên tiếp cướp bùa xanh và những phần tài nguyên bên phía bùa xanh của bên phía Mocha Z Esports, và nhiều lần, 3 lần liên tiếp anh ta đã thành công. Oppa muốn đứng đây để cảnh giới cho vị trí của Khiên. Oppa chưa biết KT ở đâu. KT có thể sẽ giết sốc được Khiên ở trong tình huống này nếu như không có sự cảnh giới. Đang còn đánh nhau. Đang đánh nhau và Roker chăm Khiên rồi, và bây giờ ĐTDV và hỗ trợ Roker và Khiên nó phải bỏ mạng lại. Bây giờ Oppa đang cố giao tranh nhưng không còn nữa rồi. Con bùa xanh này và Khiên sẽ là chiến lợi phẩm của bên phía Queen và Zone. Rõ ràng đó là một pha thi đấu mà Oppa hơi chủ quan bởi anh ta đã cảnh giới thiếu mất một mảng rừng, thiếu mất một mảng bụi mà nhẽ ra anh ta có thể làm tốt hơn được trong tình huống vừa rồi. Và mạng của Khiên là cái giá phải trả cho sự chủ quan đó. Tiếp tục là khung đường giữa được đánh vào trực tiếp đến từ Queen và Zone, và họ đã sắp có trụ. Họ đang vào trụ và họ sẽ có cái trụ thứ hai này. Bây giờ các thành viên của Mocha Z Esports họ đang lại bị đẩy ngược về thế khó khi mà các thành viên của bên phía Sivatom đang rất chủ động tham gia giao tranh, và thậm chí là họ còn ép bên phía của Mocha Z Esports bắt buộc phải tham gia giao tranh, cuốn vào lối chơi của Sivatom. Đó là điều mà Mocha Z Esports không hề muốn, và họ đã làm rất tốt việc đó ở trong giai đoạn đầu của trận đấu. Nhưng sau đó thì cái pha mà liên tục quấy rối của KT đã khiến cho cái chiến thuật chống đẩy của Mocha Z Esports bị phá sản hoàn toàn. Và đây là con tà thần xe ra đầu tiên của trận thi đấu này. Oppa muốn can thiệp, PSN cũng muốn can thiệp, nhưng đã có tín hiệu bỏ đến từ PSN và Oppa gặp khó. Oppa sẽ bị đẩy về trong tình huống này chăng? ZF đang muốn vòng đầu. Oppa khó có thể chạy được trong pha vừa rồi, nhưng mà như vậy là Akashi đã có một pha bọc đấu tương đối tốt và cũng không thể nào thi đấu quá ổn vào đến từ vị trí của Superman được. Trong khi đó thì Khiên cũng khá cơ hội để lấy đi con bùa xanh tiếp theo của trận thi đấu này đến từ phía phần rừng của Swing Phantom, và cũng đã có cái trụ ở khu đường dưới dành cho vị trí của Ara. Như vậy là sau con tà thần xe ra đầu tiên thì những người có trụ lại là Mocha Z Esports, nhưng đây sẽ là đợt sóng lớn đầu tiên, bởi con tà thần xe ra và con dòng tiên phong của nó đã được thả ở trên, chính xác là khu đường dưới của bản đồ, và Swing Phantom sẽ ép trụ cho tình huống tiếp theo. Có thể nói là các thành viên của bên phía Swing Phantom họ đang muốn gây áp lực cái khu vực đường dưới sau khi họ đã làm rất tốt việc gây áp lực cái khu vực đường trên và lấy cho mình một trụ ở đường giữa. Bây giờ thì với cái sự hỗ trợ con rồng tiên phong và một con Roker có thể nói là đang xanh nhất bản đồ vào thời điểm này, thì sẽ không quá khó khăn cho bên phía của Swing Phantom để họ có thể lấy được cái trụ đầu tiên ở khu vực đường dưới. Và có vẻ như là các thành viên của bên phía Mocha Z Esports họ còn muốn nhả trụ này và họ muốn đổi trụ, có lẽ là muốn đổi trụ khu vực đường trên của Swing Phantom. Chắc chắn là phải bỏ đi cái trụ thứ nhất của khu đường dưới, bởi đơn giản là không có cách nào để có thể phòng ngừa được cái trụ này. Còn cái trụ này thì nếu như trong trường hợp quá nguy cấp thì có lẽ là Ara và Akashi cũng sẽ phải bỏ trụ rồi. Và con rồng đã bắt đầu nhổ được vào cái trụ này theo đúng ý đồ của Swing Phantom. Có giao tranh hay không ở trong tình huống này chúng ta sẽ cùng chờ xem. Đã lấy được vị trí của phía Men rồng cũng đang có thấp máu, nhưng cái trụ còn thấp máu hơn cả rồng. Bây giờ thì Maza đã phải tẩu thoát ra khỏi cái màn giao tranh vừa rồi, và có lẽ là các thành viên của Swing Phantom họ đang triển khai chiến thuật tốt hơn và họ đang dần dần có được tất cả những ý đồ mà họ mong muốn ở trong trận thi đấu này. Nếu như đây là cái trụ cuối cùng của khu vực dàn ngoài thì Swing Phantom sẽ hoàn thành xong toàn bộ dàn trụ ở khu vực dàn ngoài mà đối phương đang có không. Phòng thủ trụ thành công đến từ Mocha Z Esports, như vậy vẫn còn một cái trụ thứ hai của khu vực giữa nữa.
Và thời điểm hiện tại lượng tiền chênh lệch nhau là một con số không quá đáng kể, nó rất là rộng, khoảng 1.500 tiền. Và đó là một lượng tiền rất đánh ổn đến từ bên phía của môn trà ZD Shop, thì họ cần phải bảo kê được cho Khiên tốt hơn, bởi Khiên là một sát thương tay dài và là chủ lực duy nhất mà môn trà ZD Shop có. Sẽ có giao tranh ở đây chăng? Tiếp tục sẽ là giao tranh ở khu vực của xanh của bên phía của môn trà ZD Sport. Bên phía của Sumatom họ vẫn liên tục là quấy rối vào khu vực của xanh này và họ ép bên phía môn trà ZD Sport phải đánh ở khu vực này, và như thế thì rất nhiều bất lợi. Khiên và KD, Khiên bị bắt ở trong khu vực phần rừng mùa đỏ của mình trước sự sát thương của KD. Rất nhanh chóng, Khiên phải bỏ mạng lại rồi, và bây giờ tiếp tục đó là đè nặng áp lực lên khu vực đường trên của bên phía môn trà ZD Sport, đó là Zeref, ĐTDV và Titan Hội Quân. Bây giờ thì là 5 thành viên của bên phía Sumatom họ sẽ lấy đi cái trụ 2 ở khu vực đường giữa và bây giờ tiến đến khu vực trụ 3. Liệu rằng chỉ là gây sức ép hay chủ động giao tranh, và bây giờ đang KT đang rất đẫm máu và KT sẽ phải bỏ mạng lại ở đây. KT tiêu diệt rồi. Bây giờ Titan cũng đã phải tháo chạy ra khỏi trận giao tranh vừa rồi, và thành quả của bên phía môn trà ZD Sport đó là mạng của KT, một mạng rất quan trọng vào thời điểm này. Như vậy chỉ có một mạng hạ gục duy nhất và nó nằm vào trong vị trí đường sừng của bên Sumatom, đó là KT. Tình huống vừa rồi là tình huống mà có lẽ là KT cũng không nghĩ rằng mình sẽ bị bắt lại trong tình huống vừa rồi, bởi nếu như không bị bắt lại thì có khả năng con tà thần Caesar này sẽ thuộc về sự chủ động đến từ bên phía của Sumatom. Nhưng sau khi KT bị bắt đi thì đó lại một câu chuyện hoàn toàn khác. Bên phía của môn trà ZD có muốn ăn rồng, Pierceman lao vào nhưng nó hụt. Con rồng này thì sao? Titan muốn làm gì? Titan đã mở ra cho mình hạt giống sinh mệnh rồi, nhưng quá là khó khăn để tràn vào, và như vậy là con tà thần đã thuộc về bên phía môn trà ZD Sport. Có vẻ như là bên phía Sumatom cũng không muốn đánh PS, bên phía của Superman của Zeref đang đẩy được vào khu vực đường dưới, và cái trụ còn rất đẫm máu. Yamate phải bỏ mạng lại trước sự hỗn động của hai thành viên phía môn trà ZD Sport. Oppa đang chặn đầu, Khiên đang chặn đầu, Khiên và Oppa liên tục đó là tấn công vào khu vực của Zeref. Zeref liệu rằng anh ta có chạy hay không? Đây đó Oppa làm choáng vô cùng chuẩn xác của Nguồn, nhưng có vẻ Zeref vẫn sẽ chạy thoát được. Nhưng Zeref rất treo trong tình huống vừa rồi, vì rõ ràng là anh ta đã cầm cho mình phép bổ trợ thành xuất, cùng với đó là một khả năng phạt tiền rất tốt ở giai đoạn đầu trận. Để tình huống vừa rồi hai thành viên là không đủ để khiến cho Zeref phải bỏ lại cái mạng của mình. Mặc dù mất đi cho mình con tà thần Caesar thứ 2 của trận thi đấu này, nhưng bên phía của Sumatom bất ngờ được xử lý siêu cấp đầu tiên sau pha để này của Zeref, và nó khiến cho ở thời điểm hiện tại thế trận vẫn đang rất khó lường. Với môn trà ZD Shop họ cũng đã bắt đầu tìm được lại những lợi thế của mình, nhưng họ lại mất đi một đường lính siêu cấp, của bên phía kia Sumatom vẫn đang lợi thế hơn một chút ở mặt lượng tiền, cũng như là có một pha giao tranh ở đây sao? Chủ động giao tranh rồi, và PSman đang còn rất đẫm máu. PSman phải tháo chạy ra khỏi trận đấu rồi, PSman lại bỏ mạng lại. Tiếp tục đó là mạng của Oppa. KT đang đuối máu rồi, và như vậy là hai mạng của môn trà ZD Sport phải bỏ lại sau cái màn giao tranh vừa rồi. Và đó là một pha đẩy rất hay đến từ Sumatom. Zeref anh ta đã đẩy hai thành viên của đối phương tách ra khỏi đoàn và khiến cho ĐTDV dễ dàng hoạt động hơn với hai AT. Và đây là 3 đánh 5. Bên phía của môn trà ZD Shop sẽ làm gì để có thể phòng ngừa được khu vực đường trụ của mình? Khu vực đường trụ đường giữa đang được đánh vào đến từ bên phía của Sumatom. Quá là khó để phòng ngự. Mata đang làm tất cả những có thể, nhưng hạt giống sinh mệnh đã được sử dụng bởi Titan, như vậy là trụ đường giữa đã thuộc về bên phía của Sumatom. Bây giờ KT đang hơi thấp máu một chút, nhưng có vẻ như đang muốn hội quân để tiếp tục tấn công vào khu vực đường trên. Nhưng nhớ rằng nếu như tấn công vào khu vực đường trên vào thời điểm này là quá mạo hiểm, và Sumatom không muốn mạo hiểm như vậy, họ quyết định lùi về trong tình huống này. Môn trà ZD Shop đã ra hội quân đầy đủ 5 thành viên, và đó là lý do tại sao mà Sumatom phải lùi về. 52 giây nữa thì con tà thần Caesar tiếp theo của trận đấu này sẽ được mở ra, và cũng bằng khoảng thời gian đó thì con rồng bạo chúa tiếp theo của trận đấu này cũng sẽ xuất hiện, và đây sẽ là mấu chốt của trận đấu này chăng? Sumatom đang muốn đánh ở trong tình huống này. Zeref đang là người đi đầu cùng với KT. Sumatom chắc chắn là sẽ muốn giao tranh trong cái tình huống này, nhưng liệu rằng bên phía của môn trà ZD Sport họ có đáp trả câu trả lời không? Như vậy là nhà ai người nấy về, và nhớ rằng là chỉ một pha giao tranh thất bại. Cái gì? Bây giờ thì Khiên anh ta đang bị KT dinh ở trong bụi. Dứt điểm Khiên có thể nói là bốc khói chỉ sau 2 giây. Bây giờ sẽ đang lao vào phá trận giao tranh, và ra đang phải tẩu thoát, đang có ăn giống Agassi đang rất sấp máu rồi, và Agassi dứt điểm. KT thậm chí là còn không mất đi cho mình cái mạng hồi sinh, và vẫn còn giá hồi sinh trên người của KT. 5 đánh 3 ở trong tình huống cuối cùng này. Môn trà ZD Shop không còn sát thương chủ lực, và Sumatom còn đầy đủ 5 thành viên. Chiến thắng đầu tiên đang đến rất gần với Sumatom, và chúng ta sẽ cùng chờ xem Sumatom tràn vào những chiến đấu với 5 thành viên. Đúng vậy, và
Quân.